Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Qua 2 phần đầu của Uni, chúng ta đã theo chân cô bé AI chơi trò trốn tìm trong tâm trí của 3 người bạn và tất cả đều không có kết cục tốt đẹp. Chỉ còn 2 người cuối cùng trong nhóm, liệu họ có kết cục ra sao đây? Hãy cùng em gái Mọt tiếp tục trò chơi trốn tìm quỷ ám này nhé. Ở phần trước, chúng ta đã biết câu chuyện của các cô cậu học sinh lớp 5 rủ nhau chơi trốn tìm cùng Stones, một linh hồn cô độc, và sẽ cho bất cứ ai một điều ước nếu người đó dám chơi với cậu ta đến cùng. Ai, Hiromu, Mikio, Sae, Jun, Yukina đã đột nhập vào một bệnh viện để thực hiện nghi lễ triệu hồi Stones. Rốt cuộc, chỉ có ai được gặp Stones, và những cuộc chơi cứ thế diễn ra trong tâm trí của 5 người bạn còn lại. 3 người bạn đầu tiên là Hiromu, Mikio, Sae vẫn phải nhận kết cục không mấy tốt đẹp dù ai đã tìm được con búp bê và thiêu rụi nó theo đúng hướng dẫn của Stones. Nếu bạn vẫn còn đang đau đầu bởi những diễn biến bất ngờ của một trò chơi vô hại trở thành cơn ác mộng giữa ban ngày, thì phần kết của Uni sẽ còn khiến bạn sững sờ và kinh ngạc khi chân tướng mọi việc ngã ngũ. Rốt cuộc, mục đích của Stones là gì khi kéo ai vào trò chơi chết chóc của mình? Và Yukina, người bạn ấy đối với ai ra sao? Tất cả sẽ được giải đáp ngay sau đây. Chân tướng trò chơi Uni. Sau khi đưa tin về 3 học sinh bị thương nặng và phải nhập viện, khỏi cần nói tên, Ai, Jun và Yukina đều biết đó là ai. Trong tiết giải lao, 3 đứa trẻ đã cùng tán gẫu về chuyện đó. Khi trò chuyện cùng Jun và Ai, Yukina bất ngờ tiết lộ thêm chi tiết rằng chị gái mình, Nami, cũng đã từng gặp Stones trước đây. Nami hiện tại đang học cấp 3. Cô đã bỏ đi khỏi nhà sau trận cãi nhau lớn với cha mẹ mình. Khi nghe được những chuyện xảy ra, Nami đã gọi điện cho Yukina dò hỏi. Yukina không giấu được mà kể hết cho chị gái mình nghe. Nami thừa nhận mình cũng đã từng gặp Stones, nhưng cô kể rằng Stones không hề thực hiện điều ước như bọn trẻ những tưởng. Thay vào đó, Stones chỉ đốt sạch những Yorishiro. Jun thắc mắc, Yorishiro là gì cơ? Hóa ra, Yorishiro là hình ảnh một con búp bê, hiện thực hóa cho những điều kìm nén trong con người. Người càng có nhiều sự bức bối, chất chứa, Yorishiro của họ càng lớn. Nếu không thanh tẩy chúng bằng nước thì tâm trí của con người sẽ phát điên. Việc Stones đốt đi những Yorishiro của người khác đồng nghĩa với việc thả dây xích cho mọi oán hận tiêu cực của người đó ra ngoài, khiến họ phát điên và không thể kiềm chế nữa. Đến đây, ắt hẳn chúng ta đã lờ mờ đoán được chân tướng sự việc mà Ai đang trải qua rồi phải không? Kỳ thực, Stones đang lợi dụng Ai để cô bé thực hiện công việc đốt những Yorishiro của bạn bè mình. Nó giải thích cho sự việc Hiromu lẫn Sae xuất hiện trước mặt Ai một cách đáng sợ đến như thế. Người chị của Yukina còn nhắc nhở thêm, nếu ai đó biết mình đang phải chơi cùng với Stones trong một phòng học kinh dị, thì hãy mau chóng đi tìm bà cụ Miyagawa ở tiệm đồ ngọt trong làng. Nhưng sự thật nghiệt ngã mà cả 3 đứa trẻ đều nhìn thấy lúc này, đó chính là bà cụ Miyagawa đã đóng cửa tiệm từ lâu. Nami bảo với Yukina rằng chúng ta không bao giờ được đốt Yorishiro mà phải thanh tẩy chúng. Yukina bất ngờ quay sang hỏi Ai rằng cô nghĩ gì về chuyện này. Thế rồi, trước sự kinh ngạc của cả Jun, Yukina, Ai lần đầu cất tiếng sau nhiều năm trời. Stones là có thật, tớ đã gặp cậu ta. Chỉ đến lúc này, Ai mới có thể kể hết cho bạn bè mình nghe về những thứ cô đã trải qua. Yukina bảo rằng lời Ai trùng khớp với những gì mà chị gái Nami của cô đã kể. Ai còn đoán rằng những con búp bê mà cô đã đốt là uất ức kết tụ của những người bạn Hiromu, Sae và Mikio. Tuy nhiên, Jun vẫn cảm thấy thật vô lý vì sao Stones chỉ xuất hiện trước Ai mà thôi. Ai mới thú nhận rằng có thể đó là nhờ thứ bùa mà bà cô đã thắt trên ngón tay cô.
Chính Soons đã bảo những người mang trên mình thứ bùa này là những người bạn đặc biệt của cậu ta. Jun suy nghĩ đắn đo thật lâu rồi quyết định bỏ qua hết những chuyện đã xảy ra, cho rằng cả bọn không nên trách cứ gì ai. Hiện tại, sinh mệnh của những người đã từng tham gia trò Uni trong bệnh viện hôm đó hoàn toàn phụ thuộc vào ai. Cậu đặt niềm tin vào ai và hy vọng cô sẽ giữ đúng lời hứa của mình, không đốt những con búp bê Yorishiro mà thay vào đó sẽ thanh tẩy chúng bằng nước. Ngay lúc này, thái độ của Yukina trở nên kỳ quặc. Cô ta tỏ ra bất mãn, khó chịu, khăng khăng bảo rằng không thể tin ai được. Jun tỏ ra thân mật và níu tay ai để xin xỏ. Tự nhiên, ai cảm thấy có ai đó giật áo mình. Có tiếng Yukina vang lên bảo ai nhất định phải đánh bại Soons. Cô cứ tưởng Yukina vừa giật áo mình, nhưng Yukina vẫn đang đứng khoanh tay từ xa. Cơn sợ hãi liền trỗi dậy. Ai quay lại và liền bắt gặp gương mặt quen thuộc. Câu chuyện của Jun. Soons bất thình lình xuất hiện trong lớp của Ai và kéo cô ngay vào thế giới của mình. Ai thực sự không muốn chơi cùng Soons nữa, nhưng cô biết không có cách nào để trốn thoát vì Soons là người nắm đằng cán và cậu ta cũng không sợ hãi điều gì cả. Thế giới tâm trí mà Soons bày ra cho cô kỳ này là của Jun. Ngay sau khi bước qua căn phòng đầu tiên, đập vào mắt của Ai là một căn phòng có cửa sổ rộng, đồng thời một mảnh ký ức liền hiển hiện. Trong đó, dường như Jun đang năn nỉ bố mẹ mình để được tham gia vào một chương trình nào đó. Nhưng mẹ cậu lại kịch liệt phản đối và bảo cậu là đồ dối trá. Mẹ cậu còn nhấn mạnh cậu phải nghe lời chị mình đi. Và từ đó, hầu như toàn bộ bối cảnh diễn ra trong thế giới của Jun đều quanh quẩn trong khu vực căn phòng tối tăm, đại diện cho gia đình của cậu. Qua những mẩu giấy nhắn tượng trưng cho sự ức chế của Jun, ta nhận thấy dường như Jun đang phải sống trong một gia đình quyền lực mẫu hệ. Cậu buộc phải nghe theo lời hai người chị gái của mình. Người cha không bao giờ lên tiếng, còn người mẹ chỉ luôn chăm chăm tin lời hai đứa con gái. Jun mang trong bản thân mâu thuẫn và sự trằn trọc dữ dội về cái gọi là nam tính. Cậu muốn được thể hiện bản lĩnh con trai của mình nhiều hơn, từ những việc nhỏ xíu như cậu thích chiếc xe đạp của mình màu đen. Cậu đơn giản nghĩ rằng màu đen sẽ ngầu hơn và không có đứa con gái nào chạy xe màu đen cả. Nhưng trớ trêu thay, cả mẹ và chị đều mua cho cậu chiếc xe màu đỏ, khăng khăng là nó sẽ hợp hơn với cậu. Hai người đó cũng nhiều lần phủ nhận sự nam tính của Jun. Tuy em là con trai, nhưng em không hợp với những thứ hầm hố đâu. Tuy không được đề cập rõ ràng, nhưng theo những diễn biến của câu chuyện, ta lờ mờ có thể đoán được rằng Jun kỳ thực cũng không hẳn là một cậu bé trông mạnh mẽ như những người cùng trang lứa. Cậu có thái độ bài xích kịch liệt với những sự ảo lạ, cho rằng bình đẳng giới thật vớ vẩn khi mà một đứa con gái chỉ cần khóc lóc thì tội lỗi sẽ thuộc về con trai. Cậu thầm ngưỡng mộ sự lăn xả và sức mạnh của cô bạn Sae. Và trên hết, Jun luôn cố giấu đi chuyện mình không đủ khỏe, không đủ can đảm. Có vẻ như chính sự áp đặt của chị và mẹ đã làm cho Jun mất đi bản lĩnh của một đứa con trai. Cậu phản kháng lại nhưng đồng thời cũng căm giận vì biết rằng cậu chẳng nên tích sự gì. Điều thú vị hơn, cũng hệt như những người trước đây, Jun hoàn toàn không có thiện cảm với Yukina. Cậu còn thẳng thừng từ chối xem Yukina là bạn và cũng thấy Ai bị Yukina đối xử như con rối. Cậu đồng cảm với Ai vì khi ở nhà, mẹ và chị của Jun cũng đối xử như vậy với cậu. Bên cạnh diễn biến riêng của Jun, cuộc chơi của Ai lần này trở nên khó khăn và đáng sợ lên rất nhiều lần. Có vẻ như Jun biết được Ai đã nhìn thấu được mục tiêu của mình và mang ý định phản kháng lại, nên những sinh vật trong thế giới đó càng hung hãn dữ tợn hơn với Ai. Những người bóng không còn đứng yên, thay vào đó chúng chạy quanh khắp nơi và tìm kiếm Ai để tấn công. Những con búp bê giả dạng Yorishiro cũng liên tục xuất hiện với bộ dạng đáng sợ, thường xuyên bất thình lình nhảy sổ ra cùng tiếng cười mang rợ. Thậm chí, cái sinh vật quái đản bò bằng một tay, những phần trước thường chỉ vô thưởng vô phạt bò ngang khung hình, phải vô cùng xui xẻo hoặc chạy sổ đến chỗ nó thì Ai mới bị tấn công. Nhưng trong màn chơi này, nó chủ động xuất hiện thật gần Ai mọi lúc có thể, thậm chí ngay trước khi Ai có thể lấy được manh mối, nó đã nhảy sổ xuống và nếu không kịp né, bạn sẽ chết. Cuối cùng, Ai sẽ tìm thấy con búp bê Yorishiro của Jun trong phòng học. Suy nghĩ cuối cùng của Jun truyền đến Ai tiết lộ cho cô biết thêm một bí mật, rằng Yukina thường xuyên đi càm ràm với những đứa con gái khác trong lớp về Ai. Yukina bảo rằng cô chỉ chơi với Ai vì thương hại cô bé, không ai thèm chơi với Ai. Jun cho rằng Yukina đúng là một đứa con gái tầm thường, còn trong lớp chỉ có Sae và Ai mới hiểu chuyện. Như mọi lần, Ai phải gấp rút quay lại căn phòng đầu tiên để xử lý con búp bê.
Nhưng đường quay về lần này của Ai còn khó khăn hơn gấp bội vì linh hồn màu đỏ liên tục đón đầu và chực chờ tóm lấy Ai. Chúng còn biến khung cảnh xung quanh cô trở nên mờ ảo và khó nhìn thấy. Khi cuối cùng cũng trở lại căn phòng đầu tiên, bạn sẽ nhận ra ngay từ đầu bên cạnh lò lư hương luôn có một bồn tắm gỗ thật lớn. Ai chạy đến bên bồn tắm để thanh tẩy cho con búp bê của June, nhưng hóa ra mọi chuyện đâu dễ dàng như thế. Linh hồn màu đỏ xuất hiện, tóm lấy Ai và cô bé rơi vào hôn mê. Ai mở mắt ra để thấy mình đã trở lại thế giới thực. Cô đang nằm trong phòng y tế của trường. Bên ngoài trời đã đỏ rực ráng chiều. Cô y tá xuất hiện để kiểm tra tình trạng của Ai, đồng thời cho hay cô bé đã ngất xỉu trong lớp. Ai hoàn toàn không nhớ gì. Ắt hẳn cô đã ngất khi Sun tóm lấy cô. Cô giáo thông báo rằng Ai đã tỉnh và bảo ai đó có thể ra về. Ai giật mình nhìn sang giường kế bên và phát hiện ra June cũng đang ở đó. Cô bé lay June dậy và may mắn làm sao, dù người ướt đẫm mồ hôi nhưng June đã tỉnh dậy. Hóa ra cậu ngủ gật trong lúc trông chừng cho Ai. Cả hai sau đó cùng đi về nhà. June chưa từng nhìn thấy Sun. Cậu chỉ đưa Ai đến phòng y tế rồi thiếp ngủ ở đó cho đến khi được cô gọi dậy. Ai mới kể cho cậu nghe mọi việc và bảo rằng vì Sun có vẻ muốn lấy con búp bê của June nên cô phải tìm cách vứt nó đi. Thật may mắn vì mọi chuyện đã yên ổn. June hết mực cảm ơn Ai. Cậu cảm thấy áy náy vì để Ai một mình chống chịu. Tuy đã thành công cứu được June, nhưng Ai vẫn đau đáu lo lắng. Sun có thực sự đã biến mất chưa? Cố tích cực hơn, dựa vào những gì đã xảy ra, Ai cho rằng mỗi ngày Sun chỉ xuất hiện một lần. Cô bảo với June rằng phải tranh thủ để tìm bà Miyagawa. Và vì June đã tin tưởng vào Ai nhiều hơn nên cô mới tự tin mình có thể chống lại Sun. Trên đường về, Ai vô tình hỏi về gia đình của June và thú nhận rằng mình có đọc được những chuyện đó khi chơi với Sun. Cô xin lỗi vì động chạm đến cuộc sống riêng tư của June, nhưng cậu lại cười xòa và bảo rằng không sao cả, nếu là Ai thì cậu không phiền lòng. Hai người cười đùa cho đến khi chia tay nhau ở ngã tư. Khi một mình đi bộ về, Ai mới bắt gặp một bóng đen đứng giữa đường. Trông nó y hệt như những người bóng cô gặp trong thế giới của Sun. Nó bước đến gần hơn và nhìn thẳng vào Ai. Quá sợ hãi, Ai lên tiếng hỏi, "Ngươi là ai?" Cái bóng không nói gì, chậm chậm bước lên rồi bất thình lình lao nhanh tới. Ai đông cứng trong sợ hãi, cô nhìn quanh để tìm ai đó giúp nhưng không có ai cả. Thế rồi bất ngờ có tiếng người gọi lớn tên Ai. Cô nhận ra ngay đó là giọng của Yukina. Nhưng giọng nói ấy cứ vang vọng kỳ lạ và Yukina cũng hỏi Ai những câu kỳ lạ. "Ai, cậu là bạn tớ phải không? Phải không? Cậu có đúng là bạn của tớ không?" Ai không thể trả lời vì nghe như Yukina đang đe dọa cô vậy. Yukina cứ tiếp tục gấp rút kể lể. Cô ta liên tục khẳng định rằng mình là người bạn tốt của Ai, là người đã cứu cô khỏi sự bắt nạt của Mikio. Trong khi kỳ thực Mikio là người muốn kết bạn với Ai trước, là người đầu tiên nói chuyện với Ai và không bao giờ nói xấu sau lưng Ai. Điều mà June đã khẳng định là có. Ai chợt nhận ra Yukina đang sợ hãi. Cô ta sợ sẽ bị Ai báo thù, sợ Ai sẽ đốt con búp bê của cô. Yukina thậm chí còn ném vào Ai chiếc kẹp tóc mà cô ta thường hay khoe khoang, khẩn khoản như cầu xin Ai nhận lấy rồi bỏ chạy. Chiếc kẹp tóc rơi xuống đất và gãy đôi. Ai trở về nhà khi trời đã tối. Căn nhà im lìm hệt như lúc sáng khi cô đi khỏi. Mẹ cô vẫn chưa về từ tận trưa hôm Chủ nhật. Ai bắt đầu nghĩ miên man về mọi thứ. Cô nghĩ đến việc thế giới này thật kỳ lạ vì con người luôn phải giấu giếm những suy nghĩ thật của mình. Người ta nhìn vào những người phát điên như Mikio, Sae và Hiromu, rồi báo rằng họ thật tội nghiệp. Nhưng có khi nào như thế lại nhẹ nhõm, hạnh phúc hơn cho họ? Liệu Sun có thật sự đang làm hại người khác không? Ai cảm thấy mình đã tự tin để nói ra lòng mình, nhưng chính vì vậy cô cảm thấy mình sẽ chẳng bao giờ có thể nín nhịn được nữa. Ngay lúc Ai đang rối bời, bất chợt cánh cửa nhà cô bé bật mở. Ánh sáng đỏ lòm tràn tới cùng bóng dáng của một đứa con nít xuất hiện và hỏi Ai: "Ra chơi không?" Không ai khác, đó chính là Jones. Vậy là chỉ còn lại duy nhất Yukina chưa xuất hiện trong trò chơi của Jones. Đây cũng là nhân vật có nhiều vấn đề nhất trong 5 cô cậu học trò. Bạn bè đều không ưa cô ta, thậm chí cô ta cũng luôn muốn Ai làm theo lệnh mình. Liệu có điều gì đó ẩn chứa đằng sau cô gái hợm hĩnh này không?
Phần cuối cùng của Uni sẽ lên sóng sớm thôi. Đừng quên ủng hộ một like cho video và hẹn gặp lại các bạn vào 18 giờ thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần nha.